hành động lạ của bà Yamamoto. Luật sư Đỗ Phủ thắc mắc tại sao đến nay luật sư của Minh Béo, bà Yamamoto vẫn chưa nộp tờ đơn xin giảm tiền tại ngoại cho thân chủ. Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, thông tin nghệ sĩ hài Minh Béo của Việt Nam bị bắt tại Mỹ vì bị cáo buộc tội lạm dụng tình dục trẻ em đã khiến dư luận xôn xao. Kể từ khi bị bắt đến nay, Minh Béo đã trải qua 2 phiên tòa nhưng vẫn chưa có kết luận cuối cùng. Ngày 29 tháng 6 tới đây, theo giờ địa phương, phiên xử trước sơ thẩm Minh Béo sẽ diễn ra với sự thương lượng của hai bên. Tới thời điểm này, Minh Béo đã ngồi tù hơn 3 tháng vì tòa án đưa ra số tiền để được tại ngoại quá cao, 1 triệu đô la Mỹ, tương đương 22 tỷ đồng, và Minh Béo không thể đáp ứng được. Mới đây, luật sư của Đỗ Phủ, luật sư cũ của Minh Béo đã trao đổi với báo giới về việc luật sư hiện tại của Minh Béo, bà Yamamoto rời phiên điều đình thứ 3 từ ngày 27 tháng 5 sang ngày 29 tháng 6. Luật sư Đỗ Phủ nói, trong các phiên tòa, việc điều đình của các luật sư là điều hoàn toàn bình thường và việc bà Yamamoto kéo dài thời gian điều đình cũng là chuyện không có gì mới. Tuy nhiên, luật sư Đỗ Phủ đưa ra thắc mắc là tại sao đến nay bà Yamamoto vẫn chưa nộp tờ đơn xin giảm tiền tại ngoại cho Minh Béo lên tòa án. Luật sư Đỗ Phủ cho biết, nếu như tới ngày hôm nay chuyện thân chủ mình ở trong tù rất lâu, cho nên tôi đoán Minh Béo cũng rất nóng lòng để được ra ngoài. Ít nhất từ hồi bị tù tới nay, Minh Béo đã ở trong đó hơn 3 tháng. Một trong những việc ít nhất mà một luật sư phải làm là nộp đơn xin tòa tái xét xử lại để giải thích tại sao tiền tại ngoại hầu cha lại cao tới 1 triệu đô la Mỹ để xin giảm xuống còn 100.000 đô la Mỹ. Giả sử chuyện này có thua, luật sư hiện tại của Minh Béo là bà Yamamoto vẫn còn cơ hội làm thêm một phần nữa là việc bị giam giữ trái phép với tòa liên bang hoặc với tòa tiểu bang để tòa cao hơn có thể phán quyết và xử lại chuyện tiền tại ngoại hầu cha này. Luật sư Đỗ Phủ chia sẻ, tôi nghĩ cơ hội thắng phiên kháng án khá cao để tiền tại ngoại giảm xuống 50.000 tới 100.000 đô la Mỹ. Bởi tới hiện nay không có bằng chứng nào chứng minh Minh Béo là người trốn khỏi Mỹ và không thi hành án tại Mỹ, nhất là việc giao lại hộ chiếu của Minh Béo đang giữ. Theo luật sư Đỗ Phủ, mấu chốt kiên quyết của vụ án chính là việc nộp đơn điều đình để giảm tiền tại ngoại cho Minh Béo, nhưng đến nay việc đó vẫn chưa được luật sư hiện tại của Minh Béo tiến hành. Ngoài ra, ông cũng đưa ra những suy luận để lý giải cho hành động của luật sư Yamamoto rằng, theo suy luận của tôi, có khả năng bà Yamamoto muốn cho Minh Béo một khoảng thời gian ở trong tù, và sau đó bà ta sẽ có một buổi điều đình để Minh Béo nhận một tội nhẹ hơn. Tại Minh Béo đã ở trong tù khoảng thời gian đó rồi nên thời gian đó đủ cho tội và bản án nhẹ xuống, và sau đó Minh Béo được